Hello, xin chào tất cả các bạn nha. Và thời điểm vừa qua thì Hyundai nó khá là hiếm hàng đúng không? Nhiều bạn đi ra cửa hàng kiếm màu xám nhám không có, kiếm trắng ngọc trai cũng không có luôn. Cái góc này bình thường là mình sẽ trưng mười mấy màu, mình thường quay video cho các bạn xem đó, mà bây giờ còn có 2 chiếc kia nè. Và nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay là Hyundai màu xanh nhám. Hiếm khi có cơ hội được cái màu này xuất hiện cho nên là mình làm video liền, bởi vì chắc chắn là nó sẽ không tồn tại ở cửa hàng mình quá 3 ngày đâu. Nó nhanh lắm. Và trước đây á là cái màu xanh nhám này nó là phiên bản giới hạn, nhưng mà bây giờ thì nó là phiên bản đặc biệt. Tức là nó chỉ tháo một cái bộ tem của phiên bản giới hạn, nó dục bỏ thôi thì nó thành phiên bản đặc biệt. Nhớ là như vậy, nó một cách dễ hiểu như vậy. Và các bạn nó không khác gì về tính năng này nọ cái thứ, nó không khác gì hết. Dạo gần đây thì giá xe hầu như không riêng gì Honda mà tất cả các hãng xe đều bị đội giá lên. Các bạn thấy chiếc Vision bên Honda bây giờ là hơn 40 triệu đồng mà nó còn không có hàng để nó bán. Yamaha thì cũng không khác gì mấy bạn. Chiếc Civic bữa giờ mình báo giá toàn 25 triệu mấy, trong khi ngày xưa nó có 23 triệu mấy, chiếc nào cũng lên giá. Cũng do một phần là bị thiếu linh kiện, bị thiếu hàng này nọ. Thì bây giờ mình quay trực tiếp cái màu này trước cho các bạn xem. Chiếc xanh nhám này một màu sắc khá là quen thuộc của Yamaha. Ví dụ như Genesis cũ này, Genesis mới cũng có màu sắc này. Tem của nó là tem Hyundai chữ nổi, ở mặt trước và mặt sau đều là tem nổi hết đó, chữ Hyundai, và sẽ không có một cái tem giới hạn đi kèm như ngày xưa nữa. Và bây giờ bởi vì nó là phiên bản đặc biệt rồi. Phiên bản đặc biệt thì sẽ có xanh nhám, trắng ngọc trai và đỏ nhám đó, nguyên một con màu xanh như thế này, nhìn khá là đẹp mắt ha. Nhưng mà mấy bạn yên tâm một điều là Yamaha Hyundai bên mình hiện tại vẫn còn giữ giá cũ theo những tháng trước, không có bị đội giá. Chiếc xe này hiện tại bên mình đang bán là 50 triệu đồng và các bạn sẽ có chương trình hỗ trợ 2 triệu đồng nữa là còn 48 triệu. Xe này sử dụng động cơ Blue Core, động cơ của Yamaha. Nhiều chị vô cửa hàng hỏi là xe này có bị hao xăng không em? Chị nghe nói xe Yamaha hao xăng lắm. Rồi, bạn nào tới thời điểm hiện tại vẫn nghĩ Yamaha hao xăng, mời bạn quay về thời tiền sử sinh sống nha. Xe của Yamaha bị kêu nồi kêu máy, mời bạn về kỹ phấn trắng để sinh sống nha. Hiện tại thì xe Yamaha áp dụng động cơ Blue Core, cực kỳ êm ái, tiết kiệm xăng, nhẹ xe nữa, vận hành lướt đi như là xe điện luôn. Xe này sẽ có đèn led trắng 2 tầng và có ở phía trước này sẽ có kiểu dáng đèn xi nhan rất là hiện đại đó. Các bạn thấy hai bên, mình thích cái kiểu dáng này xi nhan lắm. Ở đây sẽ có cái đèn điện mi nhỏ nhỏ nữa. Rồi, một cái tính năng không thể thiếu trên dòng xe mà phân khúc hơn 40 triệu như thế này, đó là hệ thống chống bó cứng phanh ABS. Thì các bạn mua phiên bản tiêu chuẩn sẽ không có nha, phiên bản đặc biệt và phiên bản giới hạn sẽ có. Các bạn nhìn cái mỏ xe mà nó sẽ có dán cái tem ABS là sẽ có ABS. Cái chiếc nào không có là không nhé. Nhiều bạn nhầm cái mắt đọc của phiên bản tiêu chuẩn là ABS nhưng không phải. Lớp plastic và vỏ lớp không xăm, tức là vỏ không ruột. Xe này sẽ không có ruột, tức là khi các bạn cắn đinh, cắn miệng, cắn này nọ thì các bạn vẫn chạy được tới bãi giữ xe, nó không có xì, nó cũng đỡ nguy hiểm. Mỗi cái nó sẽ có ưu điểm, khuyết điểm riêng. Ví dụ như cái lớp có ruột như Genesis chẳng hạn thì các bạn thay thế phụ tùng sẽ dễ hơn, thay thế giá rồi đó, nó dễ hơn, giá thành nó cũng nhẹ nữa. Rồi ở đây sẽ có cụm công tắc quen thuộc rồi ha. Bên này sẽ có còn giữ công tắc đèn nha, xe này không bị lực bỏ công tắc đèn. Lưu ý, một điểm lưu ý, Stop and Start System nữa là chế độ ngắt tự động. Nói tiếng Anh ghê không? Là các bạn dừng đèn đỏ chẳng hạn, xe sẽ tự động ngắt, chỉ cần dặn ga và chạy thôi, chúng ta không cần phải đề lại như ban đầu. Lát nữa mình mở mặt đồng hồ cho các bạn xem ha, đồng hồ cơ kết hợp với đồng hồ điện tử. Và xe này sẽ sử dụng khóa thông minh. Ok. Ở chiếc màu xanh nhám thì cái cụm khóa này nó là màu đen mờ. Và một tính năng nổi trội nữa các bạn cần lưu ý, đó là bình xăng nằm phía trước, rất tiện lợi. Các bạn bây giờ các bạn mua một chiếc Vision hơn 40, có người mua gần 50 triệu mà cái bình xăng nằm chung kết giống chiếc Genesis. Vision nó bằng phân khúc Genesis. Các bạn thấy không? Cái tính năng các bạn nên để ý là khi các bạn đổi xăng không cần phải xuống xe không cần phải đổi xăng vì không có tiền. Rồi, đổi xăng chỉ cần đậy nắp lại thôi. Và mình sẽ trả lời cái câu lúc nãy cho các bạn về mức tiết kiệm xăng 1,69 lít trên 100 cây. Hiện tại Hyundai là dòng xe tay ga tiết kiệm xăng nhất Việt Nam. Các bạn luôn nên lưu ý điều này nữa. 1 lít xăng chúng ta sẽ đi trung bình tầm khoảng 60 cây, có khi hơn, có khi xuống, tùy theo người chạy và tùy theo mật độ lưu thông trên đường. Nhưng mà nhiều khách hàng trải nghiệm là nó có thậm chí hơn 60 cây. Cái chiếc tay ga tiết kiệm xăng nhất Việt Nam mà vô hỏi chiếc này hao xăng dữ không em? Trời ơi, nó có chạy tiết kiệm xăng bằng lít không? Là trời, tức cái lồng ngực gì đâu hả. Rồi, xe này rất là nhiều tiện ích nha. Một cái cốp rất là rộng, các bạn có thể để vừa một cái ba lô nè, hoặc là để một cái laptop nè, hoặc là để những cái vật dụng thông thường, rất là tiện ha. Cốp rộng lắm. Cái kiến của xe phiên bản đặc biệt và phiên bản giới hạn sẽ trùng với màu xe. Xe này màu xanh thì kiến màu xanh. Chúng ta sẽ có chế độ bảo hành là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc.
Tức là bạn bảo hành bảo dưỡng bất kỳ đại lý nào cũng được, không riêng gì ở Cần Thơ. Bạn mua xe bên mình là ở Cần Thơ, thông tin cửa hàng mình để phần mô tả nha, Yamaha Sài Gòn 1. Thì các bạn bảo hành ở Hậu Giang cũng được, ở Thái Bình, Biên Hòa gì cũng được luôn. Phiên bản khóa thông minh sẽ có một cái remote, một cái miếng đỏ đỏ chứa cái mã 6 số kèm theo xe, và 2 cái chìa khóa cơ dự phòng mở cốp yên ở phía dưới đít xe. Đó, mình để ở bên này nè, là các bạn nhận 3 món này khi các bạn mua phiên bản đặc biệt. Xe này ngoài cái cốp rộng chúng ta sẽ có một cái móc treo đồ ở đây nữa. Các bạn nữ nào mà thường hay để đồ là rất là tiện luôn ha. Cái bình xe sẽ nằm phía dưới này, số khung nằm ở đây, có cái miếng lót cách nhiệt ở trong cái cốp yên. Rồi, móc treo đồ, cốp yên rộng và một cái sàn để chân rất là rộng rãi luôn. Các bạn để chân sẽ thoải mái, mặc đầm mặc váy gì này nọ. Cái chân mình là size 40 đó, size 39 40 đó, thì các bạn cũng thể để một cách thoải mái như vậy, rất là tiện ích đúng không? Mấy chị mà mấy cô mà đi chợ mua đồ rồi đó, mà không muốn sợ để đồ vô cốp nó tanh á, mua cá mua thịt để sàn để chân cũng rất là tiện luôn. Cái yên của xe này rất là mềm nha, yên xe rất là mềm, ngồi lên nhún nhún rất là êm ái. Rồi ngay cả cái gác chân sau các bạn cũng để ý là thấy một cái tính năng của nó. Các bạn nhìn cái gác chân của chiếc Chanet nè, để cái giò lên. Mới đầu thì không sao, để đi đường xa 2-3 tiếng đồng hồ cái là bắt đầu nó đau cái giò, tại vì cái gác chân của nó nhỏ. Còn bên này cái gác chân nó chè bè ra vậy nè. Trời ơi, mọi tiện ích đều tập trung vào chiếc xe này hết. Thì các bạn đi đường xa ngồi phía sau nó cũng đỡ mỏi chân hơn. Cái yên ngồi nó đã thoải mái rồi, còn thêm cái chỗ gác chân nữa, còn cái gì nữa, như xe hơi luôn. Thì cũng phải chịu thôi. Chiếc kia là 29 đến 33 triệu mấy trăm thì tiền nào của nấy. Xe này là 4 mấy gần 50 triệu, đúng không? Nhưng mà có một chiếc bên hãng kia là không có tiền nào của nấy đâu, mua bị đội giá thì gắn mà chịu nha. Động cơ xe này là 125 phân khối. Bạn nào chưa trải nghiệm Grande sẽ không biết được cái độ êm của nó như thế nào. Xe này thì chỉ có một phuộc, đây là một trong những cái khuyết điểm của xe. Yamaha lúc nào cái phuộc nó cũng sẽ hơi cứng. 101 kg, 125 phân khối, năm sản xuất 2022, 101 kg nhưng mà rất là nhẹ. Các bạn thấy nghe 100 kg nghe nó hơi nặng đúng không? Trời, mấy chiếc xe số mấy bạn đang chạy là gần 100 kg rồi, 90 mấy 100 kg, có những chiếc xe số là 110 mấy kg rồi. Còn cái xe này 101 kg, các bạn thấy gì chứ các bạn dắt đi nó rất là nhẹ, chạy nó cũng nhẹ, nó như xe điện luôn, thiệt rất là im. Đây mình mở mặt đồng hồ cho các bạn xem ha. Mặt đồng hồ của nó cũng rất là đẹp, mặt đồng hồ màu chứ không phải trắng đen. Các bạn có thể xem được audio, chip, mức tiêu hao nhiên liệu, mức tiêu hao nhiên liệu trung bình, bình của xe, rồi giờ đồng hồ, đầy đủ tất cả cái tính năng, display off, display on, nhìn được các thứ. Trên này đồng hồ kim cũng có đèn, nhìn sẽ rất là dễ ha. Chạy bao nhiêu km trên giờ nó sẽ hiển thị đó hết luôn. Này mình bật cho các bạn xem thử cái đèn demi của xe ở chỗ này ha, nó sẽ luôn sáng nha mọi người, không có tắt được cái đèn demi này nha. Rồi xi nhan thì halogen bóng vàng, pha có thì đèn led trắng. Phía sau này cái đuôi của xe này mình rất là thích nè. Nó nói chung kiểu dáng của nguyên chiếc xe này nó thiết kế theo phong cách của Ý, của Âu, của Ukraine, của châu Âu, châu Mỹ gì đó không biết. Nói chung kiểu dáng hơi hướng theo nước ngoài một tí xíu, chứ nó không phải theo người Việt, cho nên là nhiều khi người Việt không thích kiểu dáng xe này. Nhưng mà các bạn nào mà trẻ trung hiện đại thì có thể sẽ rất là mê. Trong này sẽ có đèn của xe luôn nha. Nói chung là chiếc này full tiện ích. Xe này nó thiếu cái gì mấy bạn biết không? Thứ nhất là cái phuộc nó sẽ hơi cứng. Cái thứ hai á, là nó không có sạc điện thoại. Nhưng mà mình thấy cái tính năng sạc điện thoại nhiều bạn không dám sạc, và nhiều bạn cũng không sử dụng tới nữa. Giờ xài sạc dự phòng được rồi. Nói thiệt, mua chiếc xe mà sạc điện thoại nhiều khi sử dụng xe 3 năm trời không sử dụng tới, sợ nó nổ, sợ nó ảnh hưởng tới bình, sợ đủ thứ hết trơn á. Nhưng mà hiện tại với cái tầm giá này thì bạn mua được một đống công nghệ luôn rồi. Bởi vì nhiều khi các bạn mua xe các bạn không tìm hiểu, các bạn cần phải có kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm để lựa được một chiếc xe tốt trong tầm giá. Rồi, nhắc lại một lần nữa ha, giá xe này là 50 triệu, các bạn mua thời điểm này sẽ được hỗ trợ 2 triệu đồng, là còn 48 triệu. Còn ví dụ quà tặng mình ít giới thiệu lắm, và cái nón lặt vặt theo xe là nói làm gì. Rồi chừng nào chương trình ngưng 2 triệu thì tôi không biết nha.